Mời con chúc mừng sinh nhật mợ. Hôm nay ngày ta là ngày 15 tháng 4. Ở bên đạo Phật là ngày lễ Phật đản. Mợ thường nói với tụi con là nếu mà mợ lấy chồng đạo Phật thì đúng hơn. Tuy nhiên thì mợ cũng đã tân tòng và lấy ba con. Tới nay cũng chị hai cũng hơn 50 mấy tuổi rồi. Hơn nửa thập kỷ trôi qua. Hiện tại các chị em của con Nga Di, Thanh Lợi, Thu Thảo cũng đã lớn khôn. Mợ thì cũng có tổng cộng là 7 đứa cháu. Nếp có, tẻ có. Thôi thì bây giờ hôm nay sinh nhật mợ, con hát một bài tặng mợ. Gia Phúc, Gia Linh, Phúc Hải đều hát bài cầu cho cha mẹ. Tuy nhiên cái bạn người nước ngoài kia đó, bạn Hang Biền á, thì xé nháp nha mợ, cho bạn hát bài xin vâng. Rồi, hát bài xin vâng mợ ha. Ôi, lời cùng nhoi bước theo mẹ, dọn con miên lôi cưng mẹ. Xin mẹ sẽ con hai tiếng xin vâng. Mẹ ơi, muốn giỡn tay em à? Lương nghi trăng màn hiếp con. Hiểm mi lắm chẳng biết đón. Xin mẹ dạy con hai tiếng xin vơi. Dạ đó. Xin Chúa gia trong lành cho đời, cho đời cha mẹ của con. Công ơn là như núi non, giữa núi bao người vun trồng. Con xin đến trong đời an vui nhờ có ơn trời và ơn cha mẹ. Suốt đời con nhẹ khổ đau. Xin cho cha mẹ con thăm nay tình son của Chúa Trời. Con giữa gia đình luôn sống theo tình người con ngoan. Cha mẹ của con, công ơn là như núi non, dưỡng nuôi con bao ngày vuông tròn. Con xin đến trong đời an vui nhờ có ơn trời và ơn cha mẹ. Suốt đời coi nhẹ khổ đau. Xin cho cha mẹ son của Chúa Trời, cho con giữa gia đình luôn sống theo tình người con ngoan. An vui cũng như đau buồn luôn đẹp tấm lòng mẹ cha. Ai qua là bao chốn xa, thấy đau vui cho bằng mái nhà. Mai con lớn lên rồi, ra đi tung cánh trong đời. Dù xa vô bờ, vẫn nhớ đến tình mẹ cha. Xin cho cha mẹ con thăm mai tình son của Chúa Trời, cho con giữa gia đình luôn sống theo tình người con ngoan.
xin Chúa chúc lành cho đời cha mẹ của con. Công ơn là như núi non dưỡng nuôi con bao ngày vung tròn. Con xin đến trong đời an vui như có ơn trời và ơn cha mẹ suốt đời coi nhẹ khổ đau. Xin cho cha mẹ con thắm mai tình son của Chúa Trời, cho con giữa gia đình luôn sống theo tình người con ngoan. An vui cũng như đau buồn luôn đẹp tâm lòng mẹ cha. Ai qua là bao chốn xa thấy đâu vui cho bằng mái nhà. Mai con lớn lên rồi ra đi tung cánh trong đời, dù xa vô bờ vẫn nhớ đến tình mẹ cha. Xin cho cha mẹ con thắm mai tình son của Chúa Trời, cho con giữa gia đình luôn sống theo tình người con ngoan. Chúa ơi chúc lành cho đời cha mẹ của con. Công ơn là như núi non dưỡng nuôi con bao ngày vung tròn. Con sinh đến trong đời an vui nhờ có ơn trời và ơn cha mẹ suốt đời coi nhẹ khổ đau. Xin cho cha mẹ con thắm mai tình son của Chúa Trời, cho con giữa gia đình luôn sống theo tình người con ngoan. Cũng như đau buồn luôn đẹp tâm lòng mẹ cha. Ai qua là bao chốn xa thấy đâu vui cho bằng mái nhà. Mai con lớn lên rồi ra đi tung cánh trong đời, dù xa vô bờ vẫn nhớ đến tình mẹ cha. Xin cho cha mẹ con thắm mai tình son của Chúa Trời, cho con giữa gia đình luôn sống theo tình người con ngoan.